Hello, xin chào anh em. Chào mừng anh em đến với Gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với series về FC Mobile từ con số 0. Và tại video này thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách sử dụng các nút cơ bản khi mà chúng ta tham gia một trận đấu, bao gồm là đá với máy hoặc là đá với người. Và hiện nay thì nếu như anh em muốn giao lưu với người, anh em muốn giao lưu với bạn bè của mình thì có thể vào trong cái phần Play. Chúng ta có phần là Division Rival. Và tại đây chúng ta sẽ có 3 chế độ đấu. Đầu tiên là phần VSA. Cái phần này thì chúng ta vẫn đá với người thôi. Tuy nhiên là chúng ta sẽ tham gia các trận đấu mà chủ yếu là tận dụng các tình huống để ghi bàn. Và phần thứ hai là phần Head to Head. Cái phần này chúng ta sẽ tham gia một trận đấu thực tế và anh em có thể trực tiếp điều khiển cầu thủ của mình. Và phần thứ ba đó chính là cái phần Manager Mode. Cái phần này thì chúng ta sẽ phải xếp đội hình để có thể giao lưu với đội khác. Và phần cuối cùng đấy chính là khi mà anh em muốn giao lưu với bạn bè, chúng ta có thể vào trong cái phần là VS Friend. Tại đây thì anh em có thể tìm ạc của bạn bè thông qua cái menu là chúng ta có hình người đây. Tuy nhiên thì hiện nay ạc của mình cũng đã full bạn bè nên là mình sẽ không thể kết bạn được. Và ok, tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với các menu cơ bản ở trong một trận đấu khi mà anh em giao lưu nhé. Ok, và đây là giao diện cơ bản của một trận đấu. Thì trong một trận đấu chúng ta sẽ có những cái menu bên trên này. Khi mà bấm vào thì sẽ hiện cái phần là Defending, tức là chúng ta sẽ chơi theo cái chế độ là phòng ngự. Tiếp theo cái phần menu thứ hai là cái phần giữa này, chúng ta sẽ có cái phần là Balance, tức là cái phần này chúng ta sẽ cân bằng giữa phòng ngự và tấn công. Cái menu tiếp theo là cái phần ở đây là phần Attacking. Thì cái phần này thì khi mà chúng ta bấm vào cái phần Attacking này thì cầu thủ sẽ tham gia pressing và gây áp lực cao. Nói chung là cái phần này khi mà chúng ta thua anh em có thể dùng cái menu này. Và ngoài ra chúng ta sẽ có thêm cái phần dấu ba gạch ở đây. Thì ở đây chúng ta sẽ có những cái menu như là cái phần này góc camera để anh em có thể quan sát được. Cái phần này thì tùy sở thích thôi. Anh em muốn cái góc rộng hoặc là muốn góc gần thì cũng có thể lựa chọn camera theo góc là phù hợp. Và menu thứ hai ở trong cái phần này sẽ là cái phần thay người. Cái phần này thì một vài anh em sau khi cài đặt ạc mới thì mình thấy là không có, thì thực sự cái phần này cũng có thể là do máy hoặc là do ạc. Và chúng ta sẽ kéo những cầu thủ cần thay người vào vị trí phù hợp. Cái phần này thì tùy anh em thôi. Và tí nữa mình cũng sẽ có cái phần hướng dẫn anh em có để cài đặt các phần skill cũng như là cầu thủ vào danh sách là dự bị. Và ok, chúng ta đã lướt qua cái phần menu bên trên. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với những cái menu ở hàng bên dưới này. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến với việc sử dụng các nút trong chế độ tấn công, tức là khi chúng ta đang sở hữu bóng ở trong chân. Và chúng ta sẽ có các nút như là nút pass sẽ thực hiện chuyền. Thì cái nút này anh em sẽ bấm pass một lần và thực hiện nút điều hướng để có thể chuyền bóng cho cầu thủ. Tiếp theo khi mà anh em muốn ban bật phối hợp nhanh, anh em sẽ sử dụng cái nút pass và vuốt sang bên tay trái làm sao hiện được cái chữ là Driven Ground Pass. Chúng ta sẽ thực hiện là ban bật phối hợp nhanh. Và khi anh em muốn thực hiện là cầu thủ chuyền bóng và di chuyển vào khoảng trống để có thể ban bật luôn, chúng ta sẽ sử dụng nút pass vuốt xuống dưới làm sao để hiện chữ là Pass and Go. Khi mà chúng ta muốn điều hướng, tức là phất bóng chuyển cánh hoặc là muốn phất bóng dài lên phía trên cho tiền đạo di chuyển, anh em sẽ sử dụng các nút pass vuốt lên trên để hiện chữ là LOB. Và nếu như anh em muốn chuyền bổng và mạnh thì chúng ta sẽ sử dụng các nút pass vuốt sang bên tay phải để có hiện chữ là Driven Lob Pass. Tiếp theo chúng ta cùng đến với nút chọc khe, cái nút sẽ có chữ là Through. Trong trường hợp anh em muốn chọc khe xuống cho cầu thủ di chuyển, anh em có thể sử dụng cái nút này. Ngoài ra khi mà anh em đang giữ bóng trong chân và muốn cầu thủ chạy chỗ, chúng ta sẽ có thể vuốt cái nút này xuống dưới hiện cái chữ là Trigger Run. Và trường hợp chúng ta muốn thực hiện các tình huống chọc khe bổng, anh em sẽ vuốt cái nút lên trên để hiện cái chữ là Through LOB. Và nút thứ ba sẽ là nút dứt điểm. Chúng ta sẽ có một vài cách dứt điểm ở trong game FC Mobile. Đầu tiên chúng ta sẽ bấm vào nút Shoot, thì nút này sẽ dứt điểm thông thường thôi. Thường thì anh em sẽ có thể dứt điểm trong các tình huống đối mặt hoặc là khi chúng ta tạt cái nhánh đầu. Và nút thứ hai khi mà anh em muốn gỡ lòng, thường thì sẽ sử dụng trong các tình huống như là anh em cắt inside hoặc là anh em có một góc rộng, anh em sẽ sử dụng cái nút Shoot này vuốt xuống dưới làm sao hiện cái chữ là Finish.
Và trong các tình huống sút xa, nếu như anh em muốn có lực sút mạnh hơn, anh em sẽ vuốt cái nút sút này sang bên tay phải, làm sao chúng ta hiện cái chữ là Power Shot. Và cuối cùng chúng ta sẽ có thêm tùy chọn là lốp bóng qua đầu, anh em sẽ vuốt cái nút sút này lên trên và hiện cái chữ là Chip Shot. Tuy nhiên thì cái trường hợp này thì thường sẽ áp dụng trong các tình huống như là thủ môn đội bạn lao ra, còn nếu không thì mình thấy khá là ít áp dụng các trường hợp này. Ngoài ra chúng ta có cái nút là Sprint and Skill, thì cái nút này trong trường hợp khi mà anh em đang có bóng trong chân và trước mặt anh em có góc rộng và có thoáng, anh em có thể bấm dí cái nút này để thực hiện là tăng tốc. Ngoài ra khi mà anh em bấm một lần thì chúng ta sẽ sử dụng là skill mặc định của cầu thủ, mỗi cầu thủ sẽ có một cái skill mặc định riêng. Cùng với đó nữa thì phụ thuộc vào cái sao của cầu thủ, chúng ta sẽ có những cái option của cái nút skill. Ví dụ như là anh em có thể set là vuốt lên trên, vuốt sang trái, vuốt xuống dưới hoặc là vuốt sang phải. Mỗi cái phần này anh em có thể cài đặt một cái skill theo cái sở thích của mình. Tí nữa thì mình sẽ có cái phần hướng dẫn cài đặt các skill ở phần sau anh em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với các nút ở trong cái chế độ phòng ngự, tức là khi đội bạn tấn công và chúng ta sẽ không kiểm soát bóng. Đầu tiên chúng ta có cái nút là Switch, cái nút này thì chúng ta sẽ chuyển cầu thủ để xác định là cầu thủ nào gần cầu thủ đội bạn hơn có thể tham gia tranh chấp. Và nút thứ hai là cái nút 2ND. 2ND thì cái nút này khi mà anh em bấm vào thì chúng ta sẽ có hai cầu thủ tham gia tranh chấp và áp sát cầu thủ. Và nút thứ ba, cái nút sút nó sẽ chuyển thành cái nút là Slide, thì cái nút này thì sẽ là nút xoạc anh em nhé. Và ngoài ra cái nút skill thì chúng ta sẽ có cái nút là Sprint and Tackle, tức là chúng ta sẽ tham gia là tắc bóng. Ngoài ra thì khi anh em vuốt cái nút này sang bên tay trái, chúng ta cũng sẽ lao ra để có thể là xoạc bóng em nhé. Trong trường hợp khi mà anh em muốn thủ môn lao lên, trong trường hợp đội bạn tham gia tấn công, anh em có thể vuốt cái nút through, tức là vuốt cái nút mà chọc khe ấy, vuốt xuống dưới, nó sẽ hiện cái chữ là G Garage thì thủ môn sẽ lao lên anh em nhé. Ok, và ở phần trước thì mình đã hướng dẫn anh em sử dụng các nút khi tham gia một trận đấu liên quan nút chuyền, nút sút hoặc là cách phòng ngự. Và tại phần này thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách có thể xếp các cầu thủ vào trong đội hình dự bị, cũng như là có thể sử dụng các phần skill move cho các bên như là lên trên, xuống dưới, sang trái, sang phải. Anh em sẽ vào trong cái phần ở Club. Chúng ta vào phần là My Team. Và tại đây anh em có thể kéo các cầu thủ vào danh sách dự bị ở bên dưới này. Mình sẽ bấm vào cái phần là Reserve và mình sẽ kéo con hàng, ví dụ như là con hàng Dante chẳng hạn, mình sẽ kéo trực tiếp vào đây. Đây, hiện nay thì mình đã có 3 cầu thủ ở danh sách dự bị, anh em có thể kéo các cầu thủ khác. Và ngoài ra trong cái phần này có một cái tùy chọn cũng khá là quan trọng, đó chính là Auto Substitution. Cái phần này nếu như anh em bật lên nhé, thì trong trận đấu cậu thủ nào mà thể lực yếu chẳng hạn thì hệ thống sẽ tự động thay cầu thủ cho anh em. Còn nếu như mà anh em tắt cái phần này đi thì anh em sẽ phải thay người thủ công, tức là anh em sẽ vào trong cái phần thay người trong trận đấu để có thể thay được cầu thủ. Và mình thì cũng khá là lười nên là mình bật cái lên cho máy nó tự động thay em ạ. Và tiếp theo chúng ta đến với cái phần mà anh em có thể cài đặt skill move cho cầu thủ nhé. Anh em sẽ vào trong cái phần là Team Editing. Tại phần này thì chúng ta sẽ có cái phần là Formation. Phần này thì anh em sẽ lựa chọn các sơ đồ đội hình mà anh em mong muốn. Ví dụ như là mình đang sử dụng sơ đồ là 4411 Attack, anh em có thể sử dụng những cái sơ đồ khác. Thì tất nhiên trong cái series về FC Mobile từ con số 0 này mình cũng sẽ ra một video về giới thiệu các đội hình anh em nên sử dụng trong cái chế độ là Head to Head. Ngoài ra chúng ta có thêm cái phần thứ hai là cái phần Role. Cái phần này thì chúng ta sẽ xếp các cầu thủ vào phần Captain là phần đội trưởng này. Cái phần Short Free Kick tức là khi mà anh em sút phạt gần, hoặc là Long Free Kick chúng ta có những cái liên quan đến sút phạt các bên trái, phạt các bên phải hoặc là penalty. Cái phần này thì máy nó cũng sẽ tự động chọn những con hàng ngon nhất để xếp vào đây. Còn nếu không anh em có thể lựa chọn một cầu thủ khác. Tiếp theo chúng ta đến với cái phần là Skill Move. Cái phần này thì như mình cũng đã hướng dẫn ở trong cái phần trước, đấy là anh em có thể vuốt cái phần skill này sang trái, sang phải, lên trên, xuống dưới. Thì làm sao có thể cài đặt các phần skill cho cái nút này, thì đây chính là trong cái phần skill move này. Ví dụ như là anh em muốn thay một cái phần skill cho cái nút là vuốt sang bên tay trái chẳng hạn, anh em sẽ bấm vào cái phần này, chúng ta sẽ bấm vào cái phần là Change. Và tại phần này thì anh em tìm danh sách các phần skill chúng ta mong muốn đổi thôi. Thì phần này thì mình hay sử dụng cái phần là Open Effect Shot, mình sẽ chọn vào cái này và mình sẽ bấm vào đây để xem là con hàng này nó demo cái phần skill này như thế nào. Và sau khi em cảm thấy ưng ý rồi, anh em sẽ bấm là Assign.
thì có một phần đấy chính là có danh sách các cầu thủ ở đây thì nó sẽ hiển thị là với cái phần skill này những cầu thủ nào có khả năng sử dụng nhá. Tại vì là không phải cầu thủ nào cũng đều có những cái sao. Có một vài cầu thủ thì có kỹ thuật tốt, còn một vài cầu thủ thì nó kiểu đơn giản thôi, nên là nó sẽ hiện những cầu thủ nào mà có thể sử dụng cái phần skill này. Ví dụ như là mình chọn cái phần skill mà đây, cái phần skill mà khó nhất đi thì hiện nay cũng chỉ có mỗi con hàng $0 là đáp ứng thôi. Còn những con hàng liên quan đến những cầu thủ này thì sẽ không sử dụng được cái phần skill này. Do đó thì em cố gắng chọn những cái phần skill nào mà ít sao thôi để cầu thủ có thể áp dụng được hết, và em bấm assign. Tương tự thì em sẽ có thể cài đặt cho những cái phần skill ở bên trên này sang phải và xuống dưới. Thì một vài skill mình hay sử dụng như là phần skill Open Up Shot là một cái phần skill mà khá là hiệu quả. Thì cái phần này nếu như mà anh em chưa có thì tí nữa mình sẽ giới thiệu phần anh em có thể mua các phần skill nhé. Tại vì là mình thì cũng đã đầy đủ các phần skill trong đây rồi. Tiếp theo là cái phần line up. Phần line up này là gì? Chúng ta sẽ có thể xếp được 2 đội hình hoặc là 3 đội hình thông qua việc là anh em mua line up. Ví dụ như mình thì hiện nay mình đang cài 2 đội hình. Một đội hình thì mình sử dụng sơ đồ là 4411, còn một đội hình cùi hơn thì mình sẽ sử dụng sơ đồ là 4222. Thì cái phần này anh em có thể sử dụng những cái đội hình phù hợp với cái nhu cầu cũng như là sở thích của anh em nhé. Và trong trường hợp nếu như mà anh em chưa có cái phần skill move cũng như là anh em chưa có đội hình thì em có thể mua ở đâu? Chúng ta sẽ vào giao diện chính của game. Anh em vào trong cái phần store. Tại phần store này chúng ta sẽ có cái menu là exchange. Và ở đây chúng ta sẽ mua những cái phần skill move tại đây nhé. Anh em sẽ dùng là 1000 cái điểm game để mua được những cái phần skill move. Và trong trường hợp anh em nào mà muốn mua đội hình, anh em sẽ vào trong cái phần là item. Chúng ta sẽ có cái phần là extra line up và chúng ta sẽ dùng là 250 điểm gem để có thể là mua được thêm một cái line up cho anh em nhé. Ok, và trên đây thì mình cũng đã hướng dẫn anh em sử dụng các nút cũng như là các menu ở trong cái phần là My Team. Ví dụ như là line up, skill move hoặc là role hoặc là formation. Và tại video sau thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết anh em sử dụng làm sao có thể training, nâng cấp cầu thủ để làm sao hiệu quả nhất. Và do đó thì anh em là mới chơi có thể đăng ký kênh của Gà để follow tất cả các video liên quan đến FC Mobile từ con số 0 nhé. Ok, và video của Gà thì xin phép kết thúc tại đây. Nếu như em thấy hay và hữu ích thì đừng quên để cho Gà một like, một đăng ký kênh nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.